Rồi, bà Ly, chị Ly hát bài gì? Con đường xưa em đi. Con đường xưa em đi. Hồi nãy cái câu của Phúc á, nó nghe cảm động lắm. Lời xưa ở New York á, cái bụi em cái bạn kia, hai đứa chơi thân mà chửi nhau hoài à, mà thương nhau nào không hay. Thật là ngây thơ lắm gì. Cái xong cái nghĩ cái một bữa ra công viên, không chưa quen nhau mà nói chuyện với nhau là mình không quen nhau được. Vậy anh của nó hồi xưa thích Ly. Mà lỡ giống như boyfriend girlfriend nhưng mà không có gì hết. Giống như mơ cảm nắng vậy thôi. Mà bây giờ nó quen mày kỳ quá. Cái nó nói làm gì cũng kỳ quá. Cái thôi mình đừng quen nhau. Mày không phải tóc thề nha. Vậy mà hả? Lái xe lúc có mùa thu phải không? Lái xe ngay công viên đó, nó chở Ly đi phải không? Cái mùa thu lá rơi màu vàng rơi nè. Ôi mày nó lãng mạn quá khóc luôn. Cái xong cái về rồi đi, lúc đó đi xe bus xong mà đi bộ ra công viên đó, nó đi về rồi. Hôm sau ra công viên đó mà cái hàng cây nó cao vút rồi, nó cao quá là cao. Bởi vì nhớ cũng cảm đến giờ. Mới tổng thể ngõ chân tay. Không nữa giờ. Không nữa giờ đó. Anh làm thơ quý khách qua đường lắng nghe chuyện tình ta đã ghi. Những mùa trong vu quy vì mưa gió không về chính trường anh bước đi. Có nàng quen bôi mi ngóng theo đường vắng quê hỏi còn ai cô chi. Em ơi, nhìn tôi ơi, nằm ở trên đời một người xa ngoài trời. Nơi đây biển gác cánh dài, hè ấm đôi mình còn nhớ thương hoài. Đúng rồi. Dần hết thân tình, tìm đến bao giờ. Chắc mẹ em chồng đi vô. Thôi đường xưa phải ôm đường xưa phải lên mấy tổng tình. Đã còn kia vẫn ghi nghĩ mùa tiệc chăn thanh quãng bên đường vắng tay. Còn em với quãng bên đường vắng tay.